Trong khu rừng sâu thẳm, nơi tiếng động của thiên nhiên vang vọng khắp nơi, có một chú cún con tên là Momo bị lạc. Momo là một chú cún nhỏ với bộ lông mềm mại màu vàng, ánh mắt to tròn đầy vẻ tò mò và đuôi luôn vẫy vẫy. Một ngày, khi đang theo dõi một con bướm đẹp, Momo đã lạc vào sâu trong rừng mà không hề biết. Momo bước đi trong rừng, qua những tán cây rậm rạp, dưới ánh nắng le lói qua lá. Chú bé gặp những con thú rừng nhưng không hề sợ hãi thay vào đó chú cảm thấy tò mò và thích thú. Momo đã học được cách lắng nghe tiếng hát của chim và tiếng rì rào của suối. dù bị lạc Momo không cảm thấy cô đơn. Chú bé kết bạn với một con sóc tinh nghịch, cùng nhau chia sẻ hạt rẻ và trò chơi dưới tán cây. Mỗi đêm Momo nằm ngủ dưới bầu trời đầy sao, mơ về gia đình và những cuộc phiêu lưu mới. Momo học được rất nhiều điều trong rừng, từ việc tìm thức ăn cho đến cách tìm chỗ trú ẩn dần dần chú cún bé nhỏ trở nên mạnh mẽ và tự tin hơn momo nhận ra rằng dù bản thân có thể bé nhỏ nhưng lòng dũng cảm và tình bạn có thể vượt qua mọi thách thức cuối cùng sau nhiều ngày phiêu lưu momo tìm được đường trở về nhà mang theo bao câu chuyện thú vị để kể lại cuộc phiêu lưu trong rừng đã giúp momo trở thành một chú cún đầy tự tin sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước